Nyojong, welcome to Me Living channel. Today I am going to share my ideas on how I cook or boil vermicelli noodles. Nyojong trồng phong như sở đờ, nô nọ của là một bia miên chỉ hay tia, cú hậu khúc bún rong li trà, theo li hậu tôi cho khúc bún tên tệ có chỉ sáu lỏ, theo lúc xưa có hậu đợi cho khúc bún theo li chỉ khu cá lâu câu nữa nè. Here I have 3 brands of vermicelli noodle. Nô nọ chế cũng mua bấy họ khúc bún nhớ trong tờ nọ của bia miên chỉ, tiệt sĩ bấy nọ khúc bún chế nhà hậu trở li nhà xá thia, nhà hậu họ và nhà xứ. When choosing vermicelli noodle, every one of us has a preference, so you can pick however kind of vermicelli noodle you like. But what I have here are 3 brands that I'm going to show you how I cook it. Here I have the 802 brand. Bón the nana yop ít bó khúc bún rong cơn cầu, bó yi sun all brand. This brand it's not as sticky after you cook it, it's more fluffy. Bó khúc bún yi sun all nó chế tọt á có hậu tàu lỡ, nửa yo chua giò, nửa yo chim blau. So it depends on what kind of noodle dish you are making. Chế thầu có yo là một ít cho noodle no salad là bó khúc bún no chế có mà chế chỉ share thì có sĩ họ tư. When I use 802, I can pretty much use it in any kind of khúc bún broth dish, or I can use this brand for a vermicelli noodle salad. Bởi vì sun on là kê của sĩ tàu non tàu giả nữa, của sĩ cho là một non tàu họ của khúc bún dây là tàu tí giả, của sĩ cho là một nhá là tại khúc bún salad của đó là tàu tí giả vì để bỏ nó cho chua chìm bầu cá cân gầu nữa. And then the second brand here I have here. This one is more sticky after you cook it. Bón the non tọt á có hậu ta là chế bó khúc bún non nữ do họ yom blau gió. So the ideal dish when I make this package of noodle, I do not use this package to make a vermicelli noodle salad, such as the Vietnamese noodle salad bowl. I use this to make the broth a noodle soup only. Bón the no vì hệ tiền nung blau gió nữ chỉ chua ná, chỉ do hệ tiền của yo là một cho ở khúc bún khóa salad này chế bó nông blau thâu là của chị xí nè, của chị nhà xí. Mà bó nó mà nước cá hành thia rong là một cho cua tân tàu họ cua dùng nhẹ cho cua từ chế dùng chế nó bó nó cá cho một cua nè. The third brand here is a skinnier size vermicelli noodle. Bó để đan từ nó chế hơi do cho khúc bún cá là nè. Bó nó tỏ cá cơ hậu ta nữ dân do chọn blau tí dạ. This brand here, after you cook it, it's also stickier, just like the red brand here, and not fluffy like the 802. So these two are very similar after you cook it. Bó đa thế bó liên từ nó chế tỏ cá cơ hậu ta nữ do hòm blau nè. Nữ chỉ chua li bó dì xuân ó chế ó bó nó nè chế cú nhẹ chế cua nó, cú chỉ nhẹ ốc khổ nó cho khó nướng blau. So personal preference when cooking these 2 brands of vermicelli noodle, I do not make salad dish out of it. I only use to make noodle a dish with broth, like the Laotian multiple kinds of broth like khubun dish. However, because the size of this package is skinnier, the time on how I time to cook the khubun, the 802 and the red brand here, when I cook, I time 20 minutes. The skinnier brand here, I time to cook 15 minutes because it's skinnier noodle. Chế cú hậu của cho khúc bún mà cú chờ xí hậu xứ nè, bó gì xuân o thì bó liên nó vì hệ tiệt tụ khúc bún nữ lo xí lua, chế cú chờ nặng gạo nà thì là một hậu. Bó đời đàn từ nó nè chế vì hệ tiệt tụ khúc bún cá do chế cú cho hậu li cậu chi nà thì xứ rong rồi nè. But my pots and stove, it's in the garage, and I am going to take you to my garage and we're going to boil these vermicelli noodle in the garage. But today I'm not going to make the skinny one, I'm just going to make the red one and the 802 because I don't have very many people in the house. Nú nó chế cú chỉ hậu có để đan được nó nè, cú hậu có liên nó thiếp có gì xuống ó xứ vì hệ tiề
Cú cho nên cho nhau hậu chế nó chỉ hậu nên tàu bây giờ nó chỉ ta. This is an additional note. If you are planning to make spring rolls and you are deciding which noodle to use, I would say pretty much any of these three brands would be just fine. You can use the 802, the red brand package, the yellow brand package, whatever you have or find at the store would be just fine in making your spring rolls as tasty. Do hai tia cơm ba giờ ua ít cho spring roll no khử khúc bún khử rau khử cay là ok ấy có xa hai tia họ khúc bún từ họ noodle từ có xí nó chè của hai chỗ có hai tia bấy họ nó có xí họ từ tàu tí giả nữa có xa xí bó gì sùn ó là tàu bó lia là tàu bó đa nó là tàu vì hai tia họ từ là có từ mua hậu ta có từ mua trong lúc sáng chiếc khóa đây chè cho là một khử sờ rau sờ cay nó sẽ chè bấy họ nó do có spring roll có xí tàu tí dạng cầu nhưng cá ý dạng cầu đi nữa. The process of cooking or boiling vermicelli noodles is to bring a pot of water to boil. Trên đó nó cũng có là một share mình chia tia hậu khúc bún trong đi chả nữa. Có mua ít lúc là câu là một thôi cho đây có đây ở chúng bom bao on đây bom bao on đây chỉ mà lấy một cho khúc bún là một cho hậu. So here I have my pot, water is boiling. I'm going to add the vermicelli noodle into the pot. Trên đó nó cũngจะđem bom bao chỉ cũng yêu mua bao khúc bún lia bỏ ta cũng clear rồi này để cho lọt hậu nữa. Just drop in the vermicelli noodle. Chỉ có mua cho khúc bún cho là một bỏ lên nó cho hậu lúc là cấu xứ. You want to add a bunch at a time. Mà cho ít khó dụ lý nào nữa. Do not add the whole package at once. Có chỉ cho mua tan thọ bón tới cho là một bỏ cho hậu chè người ông bảo ok chỉ trong nữa. And then you take a bamboo spatula and slowly turn or stir the pot. Giờ có mấy ta đùa giờ có má mà đo lên nó cho khúc bún xứ nữa. And then next, you are going to turn off the heat. Turn off the heat. Một lỗ tàu tua nữa, chả nó chỉ có một lỗ tàu tua. And then you're going to cover the pot. Chỉ một lỗ tàu tua, chỉ một lỗ hậu lỗ cấu lỗ khứ nữa. Cover the pot and set the timer for 20 minutes. Chỉ chả nó chỉ cũng một lỗ tàu tua lợ, cũng một lỗ hậu lỗ cấu khứ. Quế chờ cũng lúc mong cho nâng cầu nát thì nữa. Setting my timer for 20 minutes. During the 20 minutes, you want to come back and stir the noodle about 2 times so that they do not stick together. Lúc sẽ hở có hầu cho khúc bún trâu lúc là câu nó ấy có một lúc hầu khứ lời chè có yếu chủ lấy cho cá lọ li thay trả li o dầu là một đò nữa ấy cho khúc bún theo chìm lẩu ok á. Chỉ cho có hầu li cuộc khen nên từ nó chè có cho khúc bún có hầu tàn đến tế rong câu theo chỉ khúc cá lọ câu li. This method of cooking or boiling the vermicelli noodle, it does not cause your noodle to stick to the pot, and then as a result, your noodle it's very nicely turned out after you boil. It does not become choppy, but lengthy and looking very nice. So stay tuned. In a few minutes, we'll come back to stir the noodle. Chè của imi pia cũng mất khứ chèn tờ nó bé mà li trọc á lò lò đò cho khúc bún nè lò tờ nhưng tua ta lửa. 5 minutes has gone by. I'm going to come back to the pot and stir the noodle. Tờ nó chè cho khúc bún tứ trâu hậu lu lò cấu nó tàu chí nà thi là nè chè của là mù đò cho khúc bún nó. So my methods of making or boiling khúc bún is to soak them in boiling hot water. Cover it for 20 minutes. Chè của lúc chú ý ở lúc nào của sổ đó này chè dân dò hay tìa. Thâu đây cũng một bầm báo em mới cho khúc bún trâu cho hậu khứ chìa nè. Okay, so let's cover it back. I still have about 14 or so minutes left. Chừng chỉ tàu rong á của chừng chúa thắt trả li cổ lâu nà thì mà li rong nè. Ấy ý mì blia bấy mà li trọc cá lọ đó. I only have 5 minutes left, so let's come back to the pot and stir the noodle again. Đó nó cũng chúa li chi nà thìn gì là sứ chè cho khúc bún tứ hầu tàu yếu rong nè. Cho cá lọ đo ý lưỡng gì, ấy có thể li chìm lẩu ok á. When you boil or cook vermicelli noodle, you want to make sure that
in your pot you have a lot more water that will fully cover your noodle. That way your noodle will turn out nicer. Ít con gì của bia thầu có hầu cho khúc bún mà chừng chén hơn có yêu chủ hầu ở đây nó còn tàu Charlie cho khúc bún ấy gọi tiệt đây là một vỏ tan thò mà có hầu tôi có cho khúc bún theo đi rong câu theo đi chìm bầu cho họ lớn một chờ nhau hầu lúc là câu ok nè hay giờ thì có một đây chỉ trâu xứ nên là chè cho khúc bún xí xí chỉ tàu kế chè là yum bầu ok nè so con này ít very important use a bigger pot with a lot of water before you put in your vermicelli noodles when the water is boiled. 20 minutes has gone by. My vermicelli noodle is now ready to be drained and rinsed. Nó trên nên cậu na thịt thau rồi nè, của cho khúc bún. Dùng để của cho là một có lúc sai tí nào đó. Okay. So you see this pot, có bỏ lúc là cấu nữa nè. No noodle sticking to the pot by cooking it the way I show you. Lúc là cấu nó hiện nay hậu khúc bún đi của khen nó nọ chỉ khu lúc là cấu đi nè, dùng câu hành lý. I usually like to rinse my noodle about 3 times in cold water. Cho khúc bún là chè của nhà cho là một chậu đây chè li bấy lử mà đi mua cậu kia nè. So okay. It's still very hot. Cú hành lý. I like to rinse it 3 times to take away the sticky rice water from the noodle. Nên là cũng nhà trâu li bé rau ấy gọi tiền nên chúa cho con xay bồng bồng để cho không muốn tới mù này giỏi thế li rong nọ rồi con nọ thế li chìm bồng bồng thế li cá này. This is my second rinse. And then the third time should be good now. See how nice the noodle is? Sai cho khúc bún hậu to. Xin xanh rong câu này dọ. Nên tay rong câu chỉ của lên very nice. Okay. The third time here, I like the noodle to soak in the cold water for maybe a minute or two before I take it out. Vậy rồi bé nó cũng sẽ chia nữa cho khỏi đây chia nó ít mì bia li ít on là thì có ít nhiều khó rồi chị cũng mà đi làm một cậu nữa mà đi làm một cậu chia chị ít mì chịu qua tả với chị thế thì nó when making a coupon or vermicelli noodle with broth, I usually first like to prepare my noodle first. I like my noodle to be completely drained, firm before adding broth onto it. It tastes much better that way. Because when you make a vermicelli noodle with broth, you do not want the noodle to be so wet like this and not firm. That's not tasty. Giờ ô khúc bún no này chè của nhà hậu của cho khúc bún ôn tây chè cho mà li ô cho cua ô linh đỡ này chè có cho khúc bún theo li khó là chè thầu có lon chè cho cua no theo các cá nữa hỏi giờ hai tiệt có chè li ô tao cho cua xí ấy có làm hậu kia li nói có chỉ xí mua là một xí đây kia gì có mua là một chè có cho khúc bún nửa đun tụ đây theo chỉ tao khó chè lán no xứ nửa chỉ cá nữa chè ít mì bia của chè trâu này ít mì bia bé mà li là một cậu cho khúc bún nó. Nên nó chỉ có là thau của cho khúc bún kia. It is now time to drain the noodle into the basket. Okay. This is the vermicelli noodle that I just drained from the bowl into this colander. Nên nó cho khúc bún này của nhọc hóa hậu ta cho là một trâu lúc sa chi cho là một qua tê cày nhau tròn đợi lúc sa chi thì nó chia nè chè chuẩn gì nó bây giờ một hậu ít khó khúc bún gì sồn ó nè
So next, I'm going to boil or cook some more noodle of the 802 brand outside in the garage, and we'll be back in the kitchen here. I am now going to cook or boil my second part of vermicelli noodle. This time I am going to cook the 802 brand right here. Just drop the noodle into the bowl. Gently press the noodle into the pot. Okay. I'm going to cover the pot and turn off the heat. I'm going to let the noodle cook in the boiling water in the pot. So in between 20 minutes, now I'm setting my timer to 20 minutes. Within 20 minutes, I want to come back 2 times to stir the vermicelli noodle in the pot. So the 802 vermicelli noodle is ready to be drained. It's all cooked. Again, I like to rinse my vermicelli noodle about three times with cold water. Dầu đây xỉa thì bấy dầu nè, bấy dầu ấy gọi cho quật thú đấy đó mình lòng đó sau một nhá rồi cho khúc bốn lời chè mà đến một tê cày sau chiều lúc sát chí. Okay, let's drain the 802 brand vermicelli noodle. Đó nó có cho khúc bốn hao tàu cho khúc bốn gì sùng on nè. It's very long, very nice. Because it's very long, I usually like to make it a circle or a round and put it in a colander to let it drain. Cho khúc bốn gì sồn ó nó vì hệ tiền nữa ít cho khúc bốn tiền tế có hậu tàu cho nên tế liền nó nãy giờ chế cú chỉ nhẹ và tết cày nữa cú nhẹ lúc cái khen vị tiền nữa tế thâu rồi nè. The method that I'm showing you today on how to cook and boil the vermicelli noodle, I found it to be the best method because the noodle, the result of the noodle, they turn out very nice and long, and also nothing is sticking to the pot. Hầu khúc bốn đến đấy lò lời mà cú bỏ hết tìa lúc chú gì nó cú khen này hầu chỉ giao khó ấy cú nhẹ chắp lời vì tìa có hầu lên tới này chị có hầu tàu có cho khúc bốn nửa đến đấy chỉ bùa chỉ lọ nè thia chỉ ta lên tới nhưng chỉ khu cá lâu câu lên chị người dùng Charlie or Here's the two different kinds of vermicelli noodle that I cook or boil today. The này all họ cook bún nó cũ là một show là bọc khen này để của hậu nữa nè. This is the 802 brand. Bon the nó họ lúc sát chỉ này giờ họ gì sùn ó. This is the red baked brand bón the này bón nhau lúc nãy liền nè. This supposed to be stickier and this is not as sticky. Bón khúc bún gì sồn on nè có hậu tà chỉ nên sáng đua nên chỉ chôm lẩu. Họ bón nhau lúc nãy liền nó chỉ bón nói giờ họ hậu tà chỉ nên lẩu đua. Chỉ giờ thì có muốn chơi cuốn nó chỉ bón nó cá rô nè. Họ bón non sáng rô.